Mỗi ngày trôi qua, niềm vui lao động vẫn luôn hiện hữu trong từng nhịp thở và từng giọt mồ hôi trên đồng ruộng. Trời nắng như đổ lửa hả chị? Trong từng vụ mùa bạc ngàn xanh mướt. Cô thơm ơi, cho cát cái này nè. Cảm ơn cô. Anh ở với ca cà mau này dùng tốt thiệt anh ha. Tôi ché rồi nè ông ơi. Niềm hạnh phúc, phấn khởi. Mang niềm vui đi xa, đến khắp mọi miền quê Việt Nam. Niềm vui văn nghệ cùng hàng xóm láng giềng. Em ơi có bao nhiêu 60 năm cuộc đời. Bao nhiêu năm rồi. Hãy cùng chia sẻ kiến thức. Xin chào tất cả bà con. Và những niềm vui như lại được nhân đôi. Khi trúng thưởng,